Sau chiến tranh thế giới lần thứ nhất, Nhật Bản được coi như một cường quốc thắng trận. Có những thời điểm nước Nhật phát triển, song những biến động lớn về kinh tế, xã hội trên thế giới và trong nước đã đẩy Nhật Bản vào khủng hoảng. Để thoát khỏi khủng hoảng, cộng với việc thiếu hụt tài nguyên, nguyên liệu và thị trường tiêu thụ hàng hóa, Nhật Bản đã tự phát xít hóa bộ máy nhà nước, tiến hành bành trướng xâm lược lên các quốc gia xung quanh giàu tài nguyên. Điều này vẫn tiếp diễn khi Nhật gia nhập liên minh phe trục và tham chiến trong Thế chiến II. Chính sự bành trướng này khiến nước Mỹ không mấy vui vẻ. Hoa Kỳ liền áp đặt cấm vận lên Nhật Bản, đặc biệt là về dầu mỏ. Nên nhớ lúc này nước Mỹ vẫn đứng ngoài cuộc chiến, nền công nghiệp Nhật vốn phụ thuộc rất lớn vào các sản phẩm của dầu mỏ nhập từ Mỹ, do đó, căng thẳng giữa Mỹ và Nhật lên đến đỉnh điểm. Đó cũng là lúc các bộ óc chiến tranh của Nhật lên kế hoạch đánh đòn phủ đầu Mỹ để răn đe trả đũa. Nước Mỹ cũng đã chuẩn bị cho sự đối đầu này, khi điều hạm đội Thái Bình Dương đến đóng tại quần đảo Hawaii, xây dựng cầu nối phòng thủ từ xa, với cơ sở lực lượng quân sự mạnh đóng tại Philippines. Nhật Bản đã bí mật chuẩn bị kỹ lưỡng cho kế hoạch tấn công này. Họ đang tìm kiếm nguồn dầu mỏ và cao su tại Đông Nam Á, vùng Malaya và vùng Đông Ấn. Do đó, Nhật Bản không muốn Mỹ can dự vào kế hoạch này. Để làm được điều đó, Nhật đã lên kế hoạch đánh phủ đầu hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ đang đóng tại Hawaii. Người Mỹ cũng tin rằng, người Nhật sẽ tấn công lực lượng của Mỹ, nhưng sẽ tấn công ở Philippines, chứ không ngờ tới là sẽ bị đánh úp ở Hawaii. Vì từ Philippines sẽ dễ dàng cắt đứt tuyến đường vận chuyển dầu mỏ tới Nhật. Cũng do nhận định sai lầm đó, đã dẫn đến việc Trân Châu Cảng bị Nhật tấn công bất ngờ, khi chưa có lời tuyên chiến nào vào sáng Chủ nhật ngày 7 tháng 12 năm 1941. Theo cách gọi của Tổng thống Roosevelt, Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ, thì đó là ngày sống trong sự ô nhục. Hạm đội Nhật Bản tấn công bao gồm 6 tàu sân bay với khoảng 350 máy bay các loại, được hộ tống bởi các thiết giáp hạm, tàu tuần dương hạng nặng và các khu trục hạm. Ngoài ra còn có các lực lượng tàu ngầm, tàu vận tải, tàu tiếp liệu đi cùng hạm đội. Lực lượng tiến công chủ yếu của Nhật Bản bao gồm khoảng 350 máy bay, trong đó bao gồm 78 chiếc máy bay chiến đấu Mitsubishi A6M kiểu 11 hay còn gọi là Zero, 129 chiếc máy bay ném bom bổ nhào Aichi D3A kiểu 99 hay còn gọi là Van, có khả năng mang theo một bom 250 kg dưới thân và 2 bom 60 kg dưới cánh. 143 chiếc máy bay phóng ngư lôi Nakarima B5N kiểu 97 hay còn gọi là Kết, có khả năng mang một quả ngư lôi hoặc một quả bom 800 kg. Trong đó 49 chiếc mang bom 800 kg và 94 chiếc mang ngư lôi. Về phía hạm đội Mỹ đóng tại Hawaii, hạm đội Thái Bình Dương được coi là hạm đội mạnh nhất thế giới lúc bấy giờ. Hạm đội này bao gồm khoảng 170 tàu các loại, trong đó phải kể đến các đơn vị thiết giáp hạm gồm 8 tàu, tuần dương hạm gồm 6 tàu, khu trục hạm bao gồm 32 tàu cùng nhiều loại tàu ngầm và đội tàu khác. Đóng tại quần đảo Hawaii còn có 43.000 binh lính và sĩ quan, 5 sân bay và khoảng 400 máy bay quân sự các loại trên quần đảo. Rõ ràng với lực lượng hùng hậu như vậy, người Mỹ có đủ cơ sở để tự tin rằng Nhật Bản dù muốn tấn công Mỹ, nhưng cũng nên né Trân Châu Cảng, trung tâm của hạm đội Thái Bình Dương. Vậy là kế hoạch chuẩn bị đã xong, trận chiến lịch sử sắp sửa xảy ra. Ngày 26 tháng 11 năm 1941, hạm đội Nhật Bản đã rời miền Bắc Nhật Bản, hướng đến vùng Tây Bắc Hawaii. Để đảm bảo bí mật, hạm đội được lệnh đánh đắm mọi tàu bè các nước trung lập mà nó gặp trên đường đi. Còn nếu gặp tàu của Mỹ thì quay trở về. Và may mắn cho người Nhật, đoàn tàu đã không gặp bất kỳ tàu thuyền nào trong suốt đường đi. Đến ngày 6 tháng 12 năm 1941, hạm đội đã tiến sát phía bắc quần đảo Hawaii. Rạng sáng ngày 7 tháng 12 năm 1941, hạm đội Nhật chuyển từ đội hình hành quân sang đội hình chiến đấu. 3 giờ 30 phút sáng, hạm đội Nhật đã sẵn sàng chiến đấu. Đến 5 giờ 30 phút, 4 máy bay trinh sát đã cất cánh bay hướng đến trinh sát quần đảo Hawaii. Đúng 6 giờ sáng, đợt tấn công thứ nhất được chuẩn bị xong với 189 máy bay từ 6 tàu sân bay, nhưng có 6 máy bay bị lỗi kỹ thuật. Đợt tấn công này được chia làm 3 nhóm. Nhóm thứ nhất có nhiệm vụ tiêu diệt các thiết giáp hạm và tàu sân bay nếu có. Nhóm này có 50 máy bay Kết, được trang bị bom xuyên thép 800 kg, được tổ chức thành 4 đội. Và 40 máy bay Kết khác, được trang bị ngư lôi, cũng được tổ chức thành 4 đội. Nhóm thứ hai với mục tiêu đánh phá đảo Ford và căn cứ không quân Wheeler. Nhóm này có 54 máy bay ném bom bổ nhào Van, trang bị bom đa dụng 250 kg. Nhóm thứ ba với mục tiêu đánh phá máy bay tại các sân bay. Nhóm này có 45 máy bay tiêm kích Zero để kiểm soát trên không và bắn phá các mục tiêu. Đúng 6 giờ 20 phút, 183 máy bay được ồ ạt phóng lên trời dàn đội hình chữ V và bay hướng về quần đảo Hawaii. Đến 7 giờ 35 phút, 4 máy bay trinh sát báo tin rằng hạm đội Thái Bình Dương đang tập trung tại Trân Châu Cảng. Tại Trân Châu Cảng, buổi sáng hôm đó là Chủ nhật,
có lẽ các thủy thủ, sĩ quan, binh lính và nhân viên đang tận hưởng ngày nghỉ của mình. Họ không hề hay biết chỉ ít phút nữa, trên bầu trời trong xanh kia sẽ được lấp đầy bởi máy bay quân Nhật đang tiến đến rất gần. Khi máy bay Nhật đến gần, một trạm radar đã phát hiện ra nhóm máy bay Nhật. Song họ lại lầm tưởng rằng đó là máy bay của Mỹ đang bay đến. 7 giờ 40 phút sáng, toàn bộ 8 chiếc thiết giáp hạm đã hiện rõ trước mắt máy bay Nhật. Chiếc Oklahoma đứng cạnh Maryland. Sau đó là chiếc West Virginia bên chiếc Tennessee. Tiếp đến chiếc Arizona đứng cạnh chiếc tàu công xưởng mang tên Vester, chiếc Nevada đứng cuối hàng. Còn chiếc California dẫn đầu đứng chệch hàng một chút. Cách một quãng về phía trước là kỳ hạm của hạm đội, chiếc Pennsylvania có 2 khu trục hạm hộ tống. Ngoài ra còn nhiều tuần dương hạm và khu trục hạm khác nhưng không có tàu sân bay nào. Trận chiến được bắt đầu vào 7 giờ 48 phút sáng, sau khi đoạn mật mã tô được phát đi và hiệu lệnh bằng phát súng pháo hiệu màu đen. Đúng 7 giờ 53 phút, trước khi quả bom đầu tiên nổ tại Trân Châu Cảng, mật mã Tora được chỉ huy đợt tấn công Nhật Bản phát đi, với ý nghĩa là cuộc tấn công đã đảm bảo tính bất ngờ. Và đúng như vậy, lính Mỹ vẫn đang ngủ khi nghe tiếng báo động, tiếng bom nổ và tiếng súng vang trời. Bức điện nổi tiếng, Trân Châu Cảng bị không kích. Đây không phải là diễn tập được gửi về Bộ Chỉ huy Mỹ, nhưng cũng có một bộ phận sĩ quan, binh lính Mỹ kịp phản ứng nhanh trong việc bắn trả quân Nhật. Trước khi những quả ngư lôi được thả, thì những quả bom đầu tiên đã nổ tại phía nam đảo Ford. Lúc 7 giờ 55 phút, từ trên không nhìn xuống, nhiều phi công Nhật lầm tưởng chiếc Utah là một tàu sân bay, vì nó đậu riêng một chỗ ở bờ bên kia đảo Ford và có mặt bom trống trải. Do đó khoảng nửa tá máy bay Nhật đã lao vào tấn công liên tục chiếc tàu bia không có vũ khí tự vệ này. Chiếc Utah, vốn là một thiết giáp hạm đã 33 năm đi biển, nay được tháo bỏ mọi vũ khí để trở thành chiếc tàu bia dành cho huấn luyện. Lúc 8 giờ 12 phút, chiếc Utah bị lật úp. Đứng bên cạnh còn có tuần dương hạng nhẹ Raleigh, Detroit và tàu chở thủy Fiker Tangier. Chiếc Raleigh bị trúng ngư lôi và bị thương. Lúc 7 giờ 57 phút, các máy bay Nhật bay vòng theo phía nam đảo ngược lên, thì gặp chiếc tuần dương hạng nhẹ Helena, được che chắn bởi tàu giải mìn O'Glaller. Thật kỳ diệu khi quả ngư lôi đã lọt khe hẹp để bắn trúng chiếc Helena, trực tiếp loại Helena và người bạn tàu giải mìn bên cạnh khỏi vòng chiến đấu. Từ một hướng tiến công khác, những chiếc máy bay thả ngư lôi đến bồi thêm nhiều quả ngư lôi nữa. Và cũng thật kỳ diệu khi nhiều quả bắn trượt. Gần như đồng thời vào lúc 7 giờ 57 phút, từ hướng đông nam các máy bay mang ngư lôi tấn công theo hướng vuông góc, với mạn các tàu thiết giáp hạm chủ lực. 2 thiết giáp hạm Oklahoma và West Virginia bị trúng ngư lôi đầu tiên. Tiếp đến là chiếc California. Các máy bay phóng lôi liên tục bồi những quả ngư lôi chí mạng, rung chuyển cả vùng Trân Châu Cảng. Dù bị tấn công bất ngờ, nhưng thủy thủ trên các tàu được báo động đã nhanh chóng vào vị trí chiến đấu để bắn trả máy bay Nhật và gây thiệt hại cho quân Nhật theo thời gian về sau. Chiếc California cũng được máy bay Nhật chăm sóc cẩn thận khi bị bồi thêm nhiều quả ngư lôi. Chiếc Nevada nhanh chóng trở thành mục tiêu cho nhóm không kích mới, nó bị trúng ngư lôi và bị thương nhẹ. Sau một thời gian, chiếc Oklahoma bị lật úp. Những chiếc còn lại cũng đang chìm dần hoặc bị phá hủy nặng nề. Vậy là sau màn tấn công ồ ạt của các máy bay phóng lôi, các thiết giáp hạm vòng ngoài đội hình đang neo đậu, bị loại khỏi vòng chiến đấu và chìm dần. Những chiếc thiết giáp hạm được che chắn bên trong thì tấn công bằng cách ngắm thả các ngư lôi tỏ ra không còn hiệu quả. Vậy là đã đến lúc các máy bay ném bom có cơ hội thể hiện, với những quả bom nặng 250 cân và 800 cân. Các thiết giáp hạm Arizona, Tennessee, Maryland là những mục tiêu chủ yếu. Tất cả đều trúng bom từ máy bay Nhật và bốc cháy dữ dội. Chiếc Arizona thì vẫn đen hơn, khi một quả bom rơi qua ống khói xuống cạnh hầm đạn, khiến con tàu bị nổ tung gãy làm đôi, và chìm ngay sau đó cùng toàn bộ thủy thủ trên tàu. Chiếc Nevada không bị thiệt hại nhiều, nên đã nhanh chóng xoay sở để tham chiến với các máy bay Nhật. Còn một lực lượng nhỏ của Nhật tham chiến, đó là 5 chiếc tàu ngầm mini. Trong số 5 chiếc này, có những chiếc đã lọt được vào Trân Châu Cảng, có những chiếc bị phát hiện và bị đánh chìm trước khi vào trận. Đáng chú ý, có một chiếc tàu ngầm mini của Nhật đã bắn 2 quả ngư lôi mang theo vào 2 tàu Curtis và khu trục hạm Mannerheim nhưng đều bị trượt. Do đó nó bị phát hiện và bị chính Mannerheim đánh chìm. Thêm một chiếc tàu ngầm mini bị mắc cạn và một thủy thủ đã bị bắt làm tù binh và trở thành tù binh đầu tiên người Nhật trong mặt trận Thái Bình Dương. Còn những chiếc khác có thể đã mất tích đâu đó tại khu vực Trân Châu Cảng. Đúng 7 giờ 15 phút, các máy bay của đợt tấn công thứ 2 bắt đầu cất cánh, bao gồm 171 máy bay, 54 chiếc B-5N, 81 chiếc D-3A và 36 chiếc A-6M. 4 máy bay đã không thể cất cánh do gặp trục trặc kỹ thuật. Đến khoảng 8 giờ 54 phút, đợt tấn công thứ 2 bắt đầu.
Đợt tấn công thứ hai này, mục đích nhằm dọn dẹp nốt các mục tiêu chưa hoàn thành tại đợt 1. Chiếc thiết giáp hạm Nevada bị thương, vừa cố gắng tổ lái tránh né các chùm bom từ các máy bay ném bom bổ nhào, vừa bắn trả quyết liệt. Nhưng được một lúc thì cũng trúng bom và tàu đâm vào bờ mắc cạn. Vậy là trong 8 chiếc thiết giáp hạm thì 7 chiếc đã bị tấn công. Riêng chiếc kỳ hạm Pennsylvania thì đang neo đậu trong một âu tàu được che chắn. Đó cũng là lý do trong đợt thứ nhất các quả ngư lôi khó động tới chiếc tàu này. Kế bên cạnh nó là 2 chiếc khu trục hạm hộ tống. Và rất nhiều bom đã được thả xuống, 2 chiếc khu trục hạm bị phá hủy, trong khi chiếc Pennsylvania chỉ bị hư hại. Các máy bay ném bom Nhật càn quét các mục tiêu giá trị mà họ thấy. Khu trục hạm So cũng không ngoại lệ. Chiếc Curtis may mắn thoát quả ngư lôi từ tàu ngầm mini, nhưng lại bị máy bay dội bom. Và chiếc Raleigh cũng bị dội bom ngay sau đó. Vậy là trận chiến dần đi đến hồi kết sau những vụ oanh tạc nhỏ lẻ nữa. Mục tiêu chính của Nhật là đánh vào các thiết giáp hạm, vì thiết giáp hạm là niềm tự hào của mọi lực lượng hải quân thời đó. Đánh vào đó cũng là đánh đòn tâm lý đối phương. Ngoài ra, quân Nhật còn đánh phá các loại chiến hạm giá trị khác, các sân bay và máy bay trên đó. Các máy bay ném bom và cả tiêm kích đã oanh tạc thiệt hại đến cả hàng trăm máy bay Mỹ. Bị tấn công bất ngờ, các máy bay của Mỹ đủ các loại, đang được xếp hàng ngay ngắn sát cạnh nhau trong nhà chứa hoặc sân bay, đã trở thành mồi ngon cho các phi công Nhật. Hầu hết số máy bay Mỹ bị phá hủy, và chỉ một số rất nhỏ có thể bay lên để đánh trả máy bay Nhật. Các ụ súng phòng không bị tiêu diệt, hoặc bị thiếu đạn do kho đạn đang bị khóa, hoặc bắn trả nhưng không hiệu quả. Thêm một chuyện khôi hài nữa là có 2 tốp máy bay Mỹ. Một tốp là pháo đài bay B-17 bay từ đất liền ra quần đảo, một tốp từ tàu sân bay Mỹ bay từ phía tây quần đảo về. Họ chứng kiến cảnh khói lửa tại Trân Châu Cảng, nhưng lại đều cho rằng đó là hải quân Mỹ đang tập trận. Họ chỉ nhận ra vấn đề khi các máy bay Nhật lao về phía máy bay Mỹ và xả đạn. Đội hình máy bay Mỹ trở nên rối loạn và nhiều chiếc bị bắn hạ. Nhưng bị bắn hạ bởi kẻ thù thì đã đành, trong giờ phút ấy, các máy bay Mỹ còn có nguy cơ bị bắn rơi bởi chính đồng đội của mình. Đó là từ lực lượng phòng không mặt đất. Trong lúc rối loạn, họ không phân biệt được địch với ta, hoặc có thể phân biệt được loại máy bay, thì lại nghĩ rằng đó là các máy bay địch ngụy trang che mắt. Thật là quá đen cho các máy bay Mỹ bay từ nơi khác đến vào giờ phút hỗn loạn đó. Dù vậy, các máy bay Mỹ đã kịp bắn hạ 11 máy bay Nhật, trong đó riêng 2 trung úy Rockwell và Kenneth Taylor đã đạt thành tích hạ 7 máy bay. Thành phố Honolulu chỉ bị một trái bom Nhật lạc hướng rơi trúng. Còn 40 vụ nổ khác trong thành phố là do lực lượng phòng không Mỹ gây ra, làm 68 thường dân chết và bị thương. Đúng 9 giờ 45 phút, chỉ huy ra lệnh cho tất cả các máy bay Nhật quay về hạm đội, kết thúc cuộc tấn công. Có nhiều tướng lĩnh Nhật đã đề xuất tấn công thêm đợt thứ 3, đánh vào các kho chứa nhiên liệu, các cơ sở sửa chữa và ô tàu tại Trân Châu Cảng. Nhưng chỉ huy chiến dịch, Đô đốc Nagumo đã cân nhắc các rủi ro thiệt hại nếu xảy ra, như có thể bị lực lượng máy bay Mỹ từ Trân Châu Cảng hoặc từ đất liền ra đánh trả và khả năng tiếp vận cho hạm đội Nhật Bản. Do đó, hạm đội Nhật đã nhổ neo quay trở về Nhật Bản. Việc không tấn công các cơ sở hạ tầng quan trọng của Mỹ là lý do người Mỹ nhanh chóng khôi phục sức mạnh của hạm đội Thái Bình Dương. Một số thiết giáp hạm và các con tàu khác đã được trục vớt lên sửa chữa và phục hồi trở lại. Từ đó Mỹ nhanh chóng giáng đòn lên phía quân Nhật. Kết quả của cuộc tập kích: cuộc tấn công làm 2.335 người Mỹ bị thiệt mạng, 68 người là thường dân, đa số bị giết khi các quả đạn pháo cao xạ của Mỹ không được kích nổ rơi xuống các khu vực dân cư, và thêm 1.139 người khác bị thương. Lính Mỹ chết chủ yếu do các con tàu bị phá hủy, bị đánh đắm. Và đặc biệt, họ bị thiêu rụi khi họ bơi trên mặt biển đầy dầu loang khi bắt lửa. 18 tàu bị đánh chìm hoặc hư hại nặng, kể cả 4 chiếc thiết giáp hạm bị đánh chìm. 188 chiếc máy bay bị phá hủy và 159 chiếc bị hư hỏng. Cuộc tấn công của Nhật vào các trại binh cũng đã gây thêm một số thương vong. Về phía Nhật, 55 phi công và 9 thủy thủ tàu ngầm tử trận cùng một người bị bắt làm tù binh. Trong số máy bay tham gia tấn công, 29 chiếc bị mất trong trận đánh, cùng 74 chiếc khác bị hư hại do hỏa lực phòng không từ mặt đất. Tổng kết lại trận chiến, Nhật Bản đã đạt được mục tiêu của mình, đó là đánh đòn phủ đầu lên Mỹ và cầm chân lực lượng hạm đội Thái Bình Dương trong một khoảng thời gian, để Nhật có thể nhanh chóng bành trướng khắp vùng Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương. Nhưng Nhật đã trực tiếp đánh thức gã khổng lồ Hoa Kỳ và kéo gã vào cuộc đại chiến thế giới lần thứ 2. Theo lời của một đô đốc Nhật, Harata Daichi, chúng ta thắng một chiến thắng chiến thuật vĩ đại tại Trân Châu Cảng, và do đó đã thua cả cuộc chiến.